Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 1 giờ sáng đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm. Tâm trạng không tốt, muốn giết người thì nhớ chụp ảnh. Lát nữa trong nhóm gửi một bức ảnh. Một cô gái bị chặt làm đôi. Đổ máu. 303 còn nói một câu chụp không tốt, đã giết rồi. Tôi sợ tới mức suýt ngã ra khỏi giường. Giết người thật. Cô gái này sống trên lầu 302 ở ngay bên cạnh 303. Rất yên tĩnh, hôm qua tôi còn gặp cô ta ở dưới lầu, bị tiếng động cắt làm đôi trên ban công. Thật là đáng sợ. Lịch sử trong nhóm trở nên vô cùng yên tĩnh, không ai dám lên tiếng nữa. Im lặng một lúc. Chỉ có 332 xuất hiện mấy tin nhắn. Ý bạn là sao? Đừng đùa như vậy vào buổi tối. Chẳng vui chút nào. Đồ điên. Còn đặc biệt photo sắp ảnh để dọa người, sắp tốt nghiệp trường. Những người có thể tìm được đơn vị thực tập đã chuyển đi rồi. Bây giờ toàn bộ ký túc xá chỉ có vài người ở. Nhìn ảnh trong nhóm. Dây đai linh hồn của tôi đang lạnh. Giả đó. Ai đã giết người và nói về nó với sự phô trương lớn. Cả nhóm cũng nhanh chóng phản ứng lại đây là một trò đùa. Đã giảm xuống 303. 303 cũng không giải thích. Thay vào đó lại gửi một khuôn mặt tươi cười trong nhóm. Giờ tâm trạng tốt hơn rồi. Sau này mặc kệ người khác nói gì. Hắn không bao giờ xuất hiện nữa. Bầu không khí này bắt đầu không ổn rồi. Trong nhóm có người là tắc hắn cũng không nói chuyện. 403 nói các bạn ai đi 302 xem một chút. Gọi điện thoại hỏi cũng được. 301 nói chuyện riêng với anh ta rồi không trả lời. 402 có chút tức giận đừng giả chết. Nếu không ra ngoài, tôi sẽ gọi cảnh sát. 501 lập tức hỏi 303 bạn có bị bệnh nữa không? Tin hay không tôi đánh bạn. Mọi người chỉ trích nhiều hơn. 303 cuối cùng cũng xuất hiện. Anh ta gửi một cái vẻ mặt ủy khuất. Tôi sai rồi. Tôi tưởng anh ấy nhận ra không nên vào đêm. Đùa với loại người không thông minh này mới thừa nhận sai lầm với mọi người. Không ngờ anh ta lại nói một câu trong nhóm. Lần sau còn dám hi hi. Tôi còn dám gì nữa? Còn dám mở trò đùa lố bịch này. Hay dám giết người. Càng nhìn tôi càng cảm thấy hai chữ này thật đáng sợ. Trong tiềm thức rút điện thoại ra thì gọi cảnh sát. Trong nhóm lại có người gửi tin nhắn. Là người vừa bị giết. 302 vừa mới xem tài liệu. Tôi không sao đâu. 303. Nói đi. 302 còn chụp ảnh xem máy tính bảng ghi chú. 402 có chút không vui. 303 liền hại người một cái. Đùa với chuyện này. Tôi đã gọi cảnh sát. 302 gửi biểu cảm tươi cười hủy đi. Tôi vừa được nhìn thấy tin nhắn trong nhóm. Đừng báo động, chú cảnh sát. 402 tức giận. Không biết 303 đang làm gì. Thật khó chịu. Ai nói không? Làm phiền người khác. Chờ tôi dạy cho anh ta một bài học. Xem sau này hắn có dám không. 303 cứ như vậy giả chết cũng không ra xin lỗi. Tôi nghi ngờ. Tại sao bạn không nói chuyện? Ngay sau khi tôi gửi tin nhắn này, bên cạnh 202 đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Đừng nói chuyện trong nhóm. Đó không phải là ảnh photo. 302 thực sự bị giết bởi 303. Nhìn tin nhắn trong điện thoại. Tôi sửng sốt. 202 bạn. Sao bạn cũng nói đùa như vậy? 202 nhấn mạnh tôi không đùa. 302 thực sự đã chết. Máu trên ban công của tôi. Sau đó chia sẻ ảnh cho tôi. Trên ban công của anh ta đều là máu. Vết máu dính lốm đốm. Kinh vô cùng. Nhìn xem, đấy chắc chắn là máu 302. Hắn sống ngay trên lầu tôi. 303 giết hắn. Máu để lại trên ban công. Tôi nhanh chóng nắm chặt điện thoại. Thật sự bị giết. Tôi cũng không biết, tôi đoán vậy. Nếu không thì nó đến từ đâu? Tóm lại, bạn đừng sủi bọt trong nhóm. Tôi vừa nói với nhân viên tư vấn. Hắn ở tầng 1, nói là sẽ đi xem. Tôi có thể cảm nhận được 202. Cố vấn viên sau khi bạn học nhắc nhở, cũng thấy tin tức trong nhóm. Hắn xuất hiện trong nhóm cảnh báo đến 303. Sau này, có bệnh thì đi khám, đừng ảnh hưởng đến các bạn học khác trong nhóm. 303 cũng rất ngoan ngoãn trả lời giáo viên tốt. Bệnh thần kinh, tôi xem cuộc trò chuyện trong nhóm. Quay lại 202. Tôi hỏi nhân viên tư vấn đi xem chưa? Tôi không biết, anh ấy vẫn chưa trả lời tin nhắn của tôi. Có phải là không xem điện thoại không? Không phải anh ta đang nói chuyện trong nhóm sao? Vậy tôi gọi hỏi xem. Hắn vừa nói xong một lúc, điện thoại reo ngay ngoài hành lang. Đèn âm thanh trong hành lang đều sáng lên. Đây là cái chuông điện thoại cũ mà nhân viên tư vấn dùng. Trước đây tôi còn nói chuyện với 202. Nhạc chuông này quá cổ hủ. Cái này có một số nhạc chuông đột nhiên vang lên ngoài cửa. Nghe rất chói tai. Tóc tôi dính chặt. Tiếng điện thoại và tiếng bước chân càng ngày càng gần. Từ từ đi xuống hành lang. Cuối cùng dừng lại trước cửa nhà tôi. Lúc này trong nhóm có người gửi tin nhắn. Hình như nhân viên hướng dẫn lên tầng 2 rồi. Tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Tôi cũng nghe thấy rồi. Muộn thế này rồi, anh ấy vẫn chưa ngủ. Chắc là bị đánh thức rồi. Hơn nửa đêm dẫn đến. Tôi không biết 303 nghĩ gì. Nếu tôi nói thì đừng lịch sự với anh ta. Các bạn cũng coi trọng hắn. Hắn có gan không?
Tôi muốn nói vài câu trong nhóm, nhưng 202 nói 303 có thể đã giết người. Lại im lặng ngậm miệng lại. Quay đầu gửi tin nhắn cho 202, nhân viên tư vấn bạn có nghe thấy không? 202 không trả lời, đang làm gì vậy? Có nghe thấy tiếng chuông điện thoại bên ngoài không? 202 vẫn không trả lời, tôi đã gửi thêm vài tin nhắn nữa. Bạn đã gọi điện thoại? Tại sao bạn luôn muốn kết nối? Bạn có thấy tin nhắn tôi gửi cho bạn không? Trả lời tôi đi. 202 bên kia im lặng rất lâu. Tôi chú ý bên kia anh ta hiển thị đăng nhập. Nhưng đợi một lúc, hắn chỉ gửi một chữ. Không, tôi đang định hỏi. Đột nhiên thấy anh ta rút lại tin nhắn này. Trong khi đó, tiếng chuông điện thoại bên ngoài cũng dừng lại, hành lang yên tĩnh trở lại. Đèn điều khiển âm thanh tắt hết cái này đến cái khác. Lòng bàn tay tôi đổ mồ hôi. Từ từ đi về phía cửa. Một tiếng, tay nắm cửa đột nhiên xoay một chút, đèn trong hành lang lại sáng. Tôi sợ đến nỗi đứng ở ngay tại chỗ, qua mắt mèo, nhìn thấy một đôi mắt đen thui, đang nhìn vào phòng ngủ. Tôi không dám thở. Tôi lập tức lùi vào góc tường, chỉ cầu xin anh ấy đừng nhìn thấy tôi. Không nên. Bên ngoài có người nói chuyện. Tay nắm cửa lại bị vặn thêm vài lần nữa, chờ cho đến khi đôi mắt đó biến mất khỏi khe cửa. Tôi lập tức lấy điện thoại ra mở hộp trò chuyện với 202. Người ở hành lang không phải là nhân viên hướng dẫn. Anh ấy đang đi về phía bạn. Đừng mở cửa. Chưa đợi tôi gửi, bên kia 202 đã gửi một tin nhắn đến đây. Sao bạn không ở ký túc xá? Không ở ký túc xá sao lại hỏi như vậy? Làm sao anh ấy biết tôi có ở đó không? Tôi đi đến cửa, trong lòng càng thêm căng thẳng. Tôi cẩn thận nhìn qua mắt mèo. Ngoài hành lang là bóng tối. Nghĩ đến đôi mắt hại người vừa rồi, tôi không dám nhìn thêm, mà là cẩn thận dán lên cửa nghe một hồi. Và những gì xảy ra tiếp theo khiến tóc tôi dựng đứng. Bên ngoài hành lang giống như có thứ gì đó đang kéo trên mặt đất. Hết lần này đến lần khác, nó đến từ hướng 202. Bùm! Cửa phòng 202 đã đóng. Tôi hỏi 202 bạn đang làm gì vậy? Không có gì. Bạn đang kéo cái gì vậy? 202 bên kia dừng lại một chút. Đang lau sàn. Tôi kiên quyết gửi một video qua. Anh ấy không nhận. Tôi đã tắt đèn rồi. Bật đèn lên đi, để tôi nhìn bạn. 202 lại không có âm thanh nữa. Tôi hỏi anh ta nói gì khi bạn gọi cho cố vấn hướng dẫn. Hắn có trả lời không? Trả lời rồi. Anh ấy nói không sao. Tôi phát điên lên. Tại sao anh ta lại nói dối tôi? Tôi tiếp tục hỏi anh ta nói gì. Hắn nói không sao, hãy ở lại ký túc xá. Tôi nhìn điện thoại, sau đó gọi cho cố vấn hướng dẫn. Tôi tưởng điện thoại sẽ bị cúp, nhưng không ngờ là điện thoại kết nối rồi. Tôi vừa nói thì bị nhân viên tư vấn ngắt lời. Tín hiệu của tôi không tốt lắm. Không đợi tôi nói, tư vấn viên liền đến một câu, tôi sẽ gọi lại cho bạn. Điện thoại bị cúp. Tôi không bỏ cuộc, gọi lại cho nhân viên tư vấn. Không nghe rõ, tín hiệu của tôi không tốt lắm. Gọi lại sau, bên kia điện thoại, tư vấn viên khàn khàn lặp lại những lời trước đó. Liên tiếp mấy lần đều là như vậy. Tôi không còn dũng khí để quay số nữa. Điều đáng sợ là cố vấn đã gửi một vài tin nhắn trong nhóm. Tôi vừa lên xem rồi. 302 không sao, là 303 đang. Tôi đã chỉ trích 303 rồi. 303 thật sự không giết 302. Mọi người đừng hoảng sợ, ở trong ký túc xá là được. Cuối cùng 303 cũng ngoan ngoãn nói xin lỗi. Tôi vừa nói lung tung, tôi không giết 302. Thật sự không có. 302 cũng giải thích rằng 303 thật sự không giết tôi. Tin tức trong nhóm từng cái một nhảy ra. Toàn bộ kinh dị và kỳ lạ. Dưới đây có một vài câu trả lời giải rác. Tất cả đều nói về 303 không đổ lỗi cho hắn. Không nên mở trò đùa này vào ban đêm. Sau khi cố vấn trò đùa trấn an mọi người một lúc, hỏi những người khác trong nhóm. Tất cả đều ở ký túc xá sao? 202 câu trả lời đầu tiên trong bị đánh thức rồi, không ngủ được, vừa mới nằm xuống. Cố vấn lại ở trong nhóm. Các bạn đâu? Tất cả các bạn đều ở ký túc xá. 403 đang sủi bọt, vừa mới viết xong. 301 đâu? 301 không nói gì. Cố vấn lại tắc mấy lần rồi. 301 vẫn không có động tính. Một lát sau, cố vấn lại là tắc. Tôi đang ở ký túc xá, nhìn vào màn hình điện thoại. Không biết khi nào, mồ hôi lạnh của tôi đã chảy xuống đầu mũi rồi. Trong nhóm rất yên tĩnh, chỉ có cố vấn liên tục ở tắc tôi. Tôi không dám trả lời. Tôi có nhiều người hơn. Tay tôi không tự chủ được run rẩy. Cũng chính lúc này, điện thoại di động. Nhìn xuống, là tin nhắn của 301. Đừng để họ biết bạn đang ở ký túc xá. Vừa rồi trong nhóm, cố vấn 301 không nói một lời. Không ngờ, anh ta cũng nhận thấy có gì đó không ổn. Bạn tìm thấy gì? Bạn nhìn kỹ mấy người nói chuyện trong nhóm xem. Họ cứ giục bạn gửi vị trí. Tôi đã gạch lịch sử trò chuyện trên mạng nhóm. Lúc đầu là nhân viên tư vấn đứng ra làm rõ. Sau đó hai người họ cũng thừa nhận sai lầm. Tôi biết cuộc trò chuyện này kỳ lạ ở đâu. Nếu là làm rõ nhấn mạnh. Giọng điệu nên nghiêm túc. Làm thế nào để sử dụng nó thực sự không có. Giọng điệu giống nhau này. Và tất cả họ đều sử dụng cùng một giọng điệu. Giống như đã thương lượng xong, có khả năng nào họ là cùng một người không? Tôi theo lịch sử trò chuyện tiếp tục xem xuống. Phía sau,
Tìm thấy chỗ nào không đúng không? Lúc đầu nói muốn giết người, 303 đã bị giết. 302 họ đều có vấn đề, và cả cố vấn nữa. Hắn nói lên kiểm tra rồi, nhưng tôi đã đứng ở cửa. Không nghe thấy gì cả. Người lên lầu, hắn không lên sao? Tôi đang ở đầu cầu thang, có người lên đây, tôi không thể không nghe thấy. Ngay cả đèn ở hành lang tầng 3 cũng không sáng. Vậy 202 thì sao? 202 làm sao cũng đồng ý với họ. Anh ấy vừa nhắc nhở tôi giống như bạn. Muốn tôi không nói chuyện trong nhóm. 301 bên kia im lặng một lúc. Đột nhiên nói, bạn cảm thấy 202 vẫn là 202. Một lời của hắn, làm cho tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Ý bạn là sao? Bạn nói 202, đã tìm tôi. Hắn nói gì với bạn? Bên kia 301 lại im lặng. Tôi hỏi. Hắn đã nói gì với bạn? 301 hiển thị đăng nhập. Bạn vẫn là 203 chứ? Tôi hít một hơi thật sâu. Làm thế nào để bạn chứng minh? Tôi do dự một lúc. Bên kia phát một video lại đây. Tôi vừa chuẩn bị nhận. Đột nhiên nghĩ đến cái gì? Tôi đánh máy nhanh. Còn bạn thì sao? Bạn vẫn là 301 chứ? Bên kia không trả lời. Tôi gửi giọng nói. Tôi là 203. Còn bạn thì sao? 301 lần này rơi vào im lặng lâu dài. Cũng tại thời điểm này, 202 lại gửi tin nhắn. Sao bạn không trả lời trong nhóm? Bạn không ở ký túc xá. Tôi có thể đến tìm bạn không? Tôi nhìn về hướng cửa. Làm sao 202 biết tôi không ở ký túc xá? Và những gì xảy ra tiếp theo khiến tóc tôi dựng đứng. Với câu 202, bạn không ở trong tôi ký túc xá. Tôi lập tức bị lừa. Làm sao anh ta biết tôi không ở ký túc xá? Tôi nhanh chóng thay đổi chủ đề. Bạn vừa gọi cho cố vấn hướng dẫn. Hắn có trả lời không? Hắn không nói. Tôi sẽ tiếp tục hỏi. Không phải bạn vừa gọi nhân viên tư vấn lên sao? Anh ấy nói gì với bạn? Không phải tư vấn viên đã nói trong nhóm sao? Lên tầng 3 xem rồi, không có gì xảy ra. Đó là những gì anh ấy nói với bạn. Nói với anh ta là không có gì xảy ra. Hi hi, vậy máu trên ban công của bạn là sao? 202 đã chụp một bức ảnh, vết máu đỏ thẫm trên ban công. Lần này không chỉ trên ban công. Trên sàn phòng ngủ đều là vết máu. Có phải là máu không? Tôi không biết. Bạn đến xem nhé. Tôi sợ anh ta giết 202. Cuối cùng nói một câu 203. Tôi sẽ tìm ra bạn. Tôi run lên vì sợ hãi. Lúc này tin nhắn 301 liên tục bật lên. Ở lại ký túc xá. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Đừng tin người tư vấn. Đừng tin 202. Do dự một lúc, tôi hỏi 301 làm sao tôi có thể tin bạn. 301 lại đăng nhập. Nhưng lâu rồi không có tin tức nào được gửi đến. Lại thế. Bạn đang do dự cái gì vậy? Bạn không phải là 301. 301 cũng không còn che giấu gì nữa. Bạn đã phát hiện ra rồi. Bạn là 303, 301. Không ai biết tôi là ai. Trong nhóm đã thành một mớ hỗn độn. 403 đang nhắn tin điên cuồng. Chuyện gì vậy? Bên ngoài hành lang sao dài thế? Có ai ra ngoài xem không? Tôi không dám. 403 đã chia sẻ một video trong nhóm. Khóa cửa 403 liên tục lắc lư, phát ra âm thanh nhấp chuột. Khi anh ấy run rẩy suy nghĩ, khi muốn di chuyển ống kính về phía khe cửa, một con dao găm đâm thẳng vào cửa. Với tiếng hét của 403, ống kính một màu đen, không còn tin tức gì nữa. Bên ngoài hành lang là vết máu đỏ tươi. 501 hoảng sợ hỏi có chuyện gì vậy? 403, bạn có sao không? Nói chuyện đi, sao các bạn đều không nói chuyện? 402, bạn đi xem chuyện gì đã xảy ra với cả ký túc xá cũng không có mấy người ở. Người duy nhất trong nhóm không ngừng là người khác. Bảo họ lên lầu xem sao. Hắn là người như vậy, luôn luôn coi đó là điều hiển nhiên. Chỉ là người khác ngồi chỗ này chỗ kia không ai để ý. 501 tức giận trong nhóm 303, bạn đừng giả chết. Bây giờ lên tầng 4 xem có chuyện gì vậy. 303 bạn có nghe thấy không? Không trả lời tin nhắn của tôi muốn chết phải không? Trong nhóm yên tĩnh đáng sợ. Đến lúc này, dàn nói chuyện trong nhóm đều là không sợ chết, hoặc đã chết. Bởi vì kẻ sát nhân có thể là người trong nhóm. Một ý nghĩ kinh khủng nảy sinh. Có thể nào 202, 301 đều đang nói dối? Họ đâu có gọi cảnh sát. Đó là kẻ giết người đang trì hoãn thời gian. Hắn sẽ giết tất cả mọi người. Nhận ra điều đó, tôi hoảng sợ gọi cảnh sát. Điện thoại báo thức được kết nối. Tôi đã nói với tổng đài viên tình hình ở đây. Nhưng bên kia điện thoại lại một lần nữa rơi vào sương mù. Tổng đài nói với tôi, họ đã nhận được cuộc gọi báo động. Cảnh sát đang trên đường đến. Bảo tôi ở lại ký túc xá, giữ an toàn nhất có thể. Dựa vào góc tường, đầu óc trống rỗng. Cái quái gì vậy? 202, 301 họ không nói. Nhưng rõ ràng bọn họ kỳ quái như vậy. Thậm chí không dám gửi giọng nói để chứng minh danh tính của mình. 501 phát điên trong nhóm. Cố gắng hết sức, những người khác. Sau khi nhà hàng trả lời, 501 tức giận nói không ai nói chuyện. Tất cả đều chết rồi sao? Lúc đầu trong đám người hầu tụ tập có động tính. 303 hỏi tại sao bạn không ở trong ký túc xá. 501 không để ý đến anh ta. Ngược lại bằng nói 303 giả chết phải không? Lão tử bảo bạn lên tầng 4 xem sao bạn không đi. 303 chỉ là lạnh lùng hỏi bạn đang ở đâu. Câu nói này, tôi đổ mồ hôi lạnh. Và 501 dường như cũng nhận ra điều gì đó. Tôi đang ở ký túc xá. Bạn đang nói dối. Bạn nói ai nói dối? Muốn chết à?
Trả lời 501 là một video được quay bởi 303. Video được quay trong phòng ngủ. Đầu giường có hình ảnh 501 và áp phích ngôi sao mà anh ta theo đuổi. Tệ nhất là trong video có người cầm dao. Một bên hung hăng đâm 501 giường và gối. Một bên nghi ngờ hỏi người đây. Video dừng lại. Trong nhóm xuất hiện màu sơn đen 301 bạn đâu? Tôi đến tìm bạn. Trong nhóm lập tức yên tĩnh, nhưng tâm trạng của tôi lại vô cùng sợ hãi. Sau đó trong nhóm đều ở tắc 501. Tôi nghĩ sau khi 501 nhìn thấy những tin nhắn này, tâm trạng sẽ như thế nào? Mỗi lần 301 nói trước, anh ta sẽ không chạy đâu. Không thể nào, có thể chạy đi đâu? Cửa sổ đều là cửa sổ chống trộm. Leo lên lại không ra được, vậy anh ta có thể đi đâu? Cũng chính lúc này, nhân viên tư vấn đã gửi một bức ảnh trong nhóm, là cửa sắt tầng 1 bị khóa. Sau đó nói một câu yên tâm đi, không ai chạy ra được. 202 cũng nói một câu càng ngày càng vui vẻ, ngoại trừ tôi và 501. Sau đó mỗi người trong số họ, tất cả đều gửi một biểu cảm cười trộm trong nhóm. Và rồi một điều kỳ lạ hơn nữa xảy ra. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm nghỉ lễ, tôi đang cúi đầu chơi điện thoại. Lúc này ngoài cửa sổ đột nhiên có tiếng động nhanh phát ra. Tôi sẽ cho bạn xem một thứ tốt. Tôi nhìn lên, hóa ra là bạn cùng phòng. Nhưng lúc này, một người đàn ông to lớn khác đang đi xuống cầu thang. Tôi lập tức đứng dậy nhìn ra ngoài cửa sổ, lại phát hiện đại tráng bên ngoài cửa sổ vừa rồi đã biến mất rồi. Đầu óc tôi bỗng nhiên trống rỗng. Và người đàn ông to lớn từ trên lầu xuống thấy tôi không đúng, nhanh chóng hỏi tôi bạn bị sao vậy? Có chuyện gì xảy ra không? Tôi chỉ vào cửa sổ ngạc nhiên hỏi anh ta. Tôi vừa nhìn thấy bạn gọi tôi ra ngoài cửa sổ. Sao anh lại ở trên lầu? Đại tráng lập tức sắc mặt thay đổi, vội vã ra cổng, trực tiếp khóa cửa lại. Sau đó suy nghĩ nghiêm túc nói, bạn đã nhìn thấy con khỉ núi, nó sẽ trở thành những người quen thuộc để dụ chúng ta ra ngoài. Tôi hơi bối rối, vội vàng hỏi đại tráng khỉ núi là gì. Những gì tôi vừa nhìn thấy rõ ràng là bạn. Tôi cũng tưởng đó chỉ là truyền thuyết, không ngờ là thật. Cái gọi là khỉ núi thực ra được gọi là vượn má đỏ. Nó sẽ biến thành người quen và lừa người ta ra ngoài, sau đó kéo người ta đi. Đúng rồi, vừa nãy anh nói anh nhìn thấy tôi. Vậy tôi đã nói gì với bạn? Hắn bảo tôi ra ngoài. Đúng rồi, may mà tôi xuống kịp, nếu không anh sẽ chết. Tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Nếu không tận mắt nhìn thấy, ai có thể tin một chuyện quá đáng như vậy? Tôi lại run rẩy hỏi đại tráng, vậy chúng ta phải làm gì? Không sao đâu, nó không vào được đâu. Miễn là chúng ta kiên quyết không ra ngoài, không thể làm gì được chúng ta. Nghe vậy tôi mới yên tâm hơn một chút. Lúc này, một người bạn cùng phòng khác Trương Sinh cũng từ trên lầu đi xuống. Đại tráng đột nhiên lùi lại vài bước, nghi hoặc nhìn Trương Sinh. Đừng đến đây. Bạn trả lời tôi một câu hỏi trước. Tôi thật ngu ngốc. Đại tráng rõ ràng là đang nghi ngờ thân phận của Trương Sinh, muốn thông qua hỏi cách để xác định xem anh ta có phải là chính mình không. Nhưng không phải nói khi núi không thể vào nhà sao? Trương Sinh hỏi chuyện gì đang xảy ra. Không phải là muốn tiếp tục chơi bài sao? Sáng nay lúc tập hợp ai tới trễ? Vừa mới nghi cũng không nghĩ liền trực tiếp trả lời cậu trừ ai. Chuyện gì xảy ra với các cậu vậy? Đúng vậy, sáng muộn đúng là đi tắc đường. Còn đại tráng thì đi trễ. Nhưng mà đại tráng lại sắc mặt thay đổi, không chỉ lùi 2 bước, mà còn nói hắn không còn là người nữa. Khỉ núi mặc dù không vào được, nhưng hắn có thể thao túng linh hồn của chủ, làm chúng ta bối rối. Lúc này Trương Sinh lông mày đều nhăn thành xoắn, mà tôi cũng kinh ngạc nhìn đại tráng. Đại tráng nhìn tôi, bạn có nghĩ những gì anh ấy nói là đúng không? Tôi nói với anh ấy rất chắc chắn. Anh ấy nói đúng. Đại tráng lập tức há hốc mồm, không thể nói một lời. Tôi hoàn toàn bối rối, bởi vì nếu đại tráng có vấn đề, vậy thì anh ấy không nên kể cho tôi nghe về khỉ núi. Nhưng nếu anh ấy không có vấn đề gì, vậy tại sao trí nhớ của anh ấy lại khác với chúng ta? Các cậu đang chơi trò gì vậy? Khỉ núi gì? Tôi lập tức nhanh chóng đem những gì vừa xảy ra ta nói với anh ta. Vừa mới nghe xong mặt đều đen rồi. Và lúc này Tôn Hoa Văn cũng từ trên lầu đi xuống. Đại tráng lập tức lại hỏi Tôn Hoa Văn, trả lời tôi một câu trước đã, sáng nay ai tới trễ? Tôn Hoa Văn cũng có chút nhăn mặt, sau đó không chút do dự trả lời, là tôi. Sao thế? Mấy người mất trí nhớ rồi. Tôi và Trương Sinh đều bị sốc. Còn đại tráng thì giống như là bắt được ống hút cứu mạng, nói với Tôn Hoa Văn rằng, cậu đến đây, đừng đến gần họ. Họ có thể không phải là người. Tôn Hoa Văn lộ ra biểu cảm khác biệt, nhưng nhìn chúng tôi đều không đúng, vội vã đi về hướng đại tráng. Sau đó chúng tôi chia thành 2 nhóm. Tôi nhìn đại tráng hỏi, khỉ núi có khả năng thay đổi ký ức của người khác không? Đại tráng lắc đầu, chúng ta không gặp phải khỉ núi chứ. Tôi ngạc nhiên làm sao Tôn Hoa Văn biết được. Nói cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi lập tức nói với anh ta. Sau khi Tôn Hoa Văn nghe xong, suy nghĩ nói, tôi biết chuyện gì rồi. Sau đó chỉ vào đại tráng bên cạnh hỏi tôi, xin hỏi hắn là ai? Vâng, tôi bị lừa. Lúc này Trương Sinh bên cạnh tôi không nhịn được nữa, chỉ vào đại tráng nói hắn là đại tráng anh. Tôi thấy cả 2 người đều bị khỉ núi hù, không nhận ra ai hết phải không? Sau khi nghe những gì Trương Sinh nói, đại tráng đột nhiên há hốc mồm, lập tức hỏi lại một câu, hai người nghĩ tôi là đại tráng à? Lúc này Tôn Hoa Văn cũng giơ tay lên, tôi là đại tráng. Đúng vậy, tôi mới là Tôn Hoa Văn. Các người nhìn thấy cái gì vậy?
Tôi và Trương Sinh hai người lập tức lạnh sống lưng. Chẳng lẽ trong góc nhìn của tôi và Trương Sinh, Đại Tráng nhìn thấy là Tôn Hoa Văn phải không? Vậy người đến muộn mà tôi chỉ ra thực ra là Tôn Hoa Văn. Và ngay từ đầu người nói với tôi về chuyện tâm linh nãy cũng là Tôn Hoa Văn. Mà lúc này Đại Tráng nhìn chằm chằm tôi, nghiêm túc hỏi lại tôi, cậu thật sự nghĩ tôi là Đại Tráng sao? Nếu bạn không phải Đại Tráng, sao anh biết được? Rất nhiều tin đồn về địa phương, tôi biết là bởi vì tôi và Đại Tráng là đồng hương. Trương Sinh cũng có vẻ rất sợ hãi, chỉ vào Đại Tráng, hỏi hai người ai đến muộn. Bắt đầu hồi tranh cãi. Khi tôi hỏi cậu ai đến muộn, bạn chỉ vào tôi và nói đó là tôi. Thực ra câu trả lời của bạn là Đại Tráng. Và khi tôi hỏi người cuối cùng đi xuống cầu thang là ai, câu trả lời của là chính cậu. Nhưng những gì hai người nhìn thấy là Tôn Hoa Văn. Thực ra, ký ức của chúng ta không có sai lệch. Người trẻ thật là Đại Tráng. Vấn đề duy nhất là hai người bị mê hoặc. Vậy có cách nào để loại bỏ giác này không? Tất nhiên rồi, chờ một chút. Giờ chúng ta đang đối mặt với một vấn đề nghiêm trọng hơn. Chỉ những người tiếp xúc với khỉ núi sẽ bị mê hoặc. Trong khi ăn tôi nói chuyện với anh ta qua cửa. Còn anh thì sao? Tôi nhìn biểu tình muốn nói mà thôi. Lùi lại 2 bước và hỏi anh ta, bạn có gì thì nói nhanh đi. Nếu tận mắt nhìn thấy đều có thể là giả, vậy tại sao tôi hỏi các bạn? Tôi đã thấy gì? Có lẽ bây giờ các bạn cũng đều là giả. Nghe Trương Sinh nói như vậy, tôi cũng không thể không nghi ngờ như vậy. Nhưng lúc này, tôi ngạc nhiên khi thấy vị trí của Đại Tráng và Tôn Hoa Văn đã được chuyển về rồi. Tôi nhanh chóng hỏi Trương Sinh, bạn xem đi, hai người họ đã hồi phục chưa? Trương Sinh cũng nhanh chóng nhìn bọn họ. Kết thúc rồi sao? Đại Tráng cũng kịp thời giải thích, bởi vì nhìn thấu rồi. Chỉ cần nội tâm kiên định là có thể nhìn thấu ảo tưởng. Trương Sinh, bây giờ bạn có thể nói, ông có giấu chúng tôi điều gì không? Khi tôi đi ngang qua phòng anh ấy sau khi tắm, tôi nghe thấy tiếng động lạ. Anh đang nói gì thế? Tôi nghe rồi. Bạn không cần phải phủ nhận. Ngươi nói nhất định phải báo thù cho Tiểu Phương. Lúc đó tôi tưởng mình nghe nhầm, nhưng bây giờ nghĩ, biệt thự này cũng là của ai? Chính anh là người muốn chúng tôi đến đây nghỉ lễ. Bây giờ xuất hiện quái vật như khỉ núi, cậu dám nói không phải cố tình sao? Tôi và Tôn Hoa Văn đều bị sốc, bởi vì Trương Sinh nhắc đến Tiểu Phương, dưới cái tên này, đó là một ký ức khủng khiếp. Sau đó Tôn Hoa Văn cũng cách xa Đại Tráng và hỏi anh ta có thực sự là bạn không? Cậu cố ý à? Nhưng lúc này, Trương Sinh lại đột nhiên run rẩy hỏi Tôn Hoa Văn, nếu khỉ núi vào nhà, chuyện gì sẽ xảy ra? Vậy nó thực sự có thể khiến ta hoàn toàn bị mắc kẹt trong ảo giác, thậm chí chết trong ảo giác. Vậy thì chúng ta xong rồi, bởi vì tôi còn nghe thấy tiếng cửa sổ đóng lại. Chắc hắn đã cho khỉ núi vào. Mà lúc này Đại Tráng lại quỷ dị cười lên. Tôi lập tức nổi da gà khắp người. Trong khi đó, tất cả hình ảnh trong tầm nhìn, tất cả dần dần bị bóp méo. Rồi đột nhiên tỉnh dậy, thấy mình trong phòng ngủ. Chẳng lẽ phía trước xảy ra chuyện kỳ lạ, chỉ là một giấc mơ thôi sao? Ngay lúc này, tôi nghe tiếng mở cửa bên ngoài. Tôi vội vã vào phòng khách. Tôi thấy tiếng vỗ tay đứng trong phòng khách. Ngay lập tức hét lên, là anh hả? Là tôi chứ ai? Cậu cũng gặp ác mộng à? Có vẻ như những gì xảy ra trước đó không phải là một giấc mơ. Khỉ núi là có thật. Mà lúc này Tôn Hoa Văn cũng đi ra, cảnh giác hỏi cậu là Trương Sinh, đúng vậy không? Tôi gật đầu. Bạn là Tôn Hoa Văn phải không? Vâng, tôi là Tôn Hoa Văn. Đúng rồi, hắn mới là chủ mưu. Rốt cuộc anh ta là người khởi xướng âm mưu. Chúng ta phải tìm ra. Bây giờ còn có nguy hiểm không? Chắc là anh ta vẫn còn trong phòng chứ. Nếu không chúng ta cùng nhau đi xem. Đến phòng của Đại Tráng, chúng tôi trực tiếp ra đầu tê dại. Lúc này Đại Tráng bắt đầu bị treo trên tường. Tôi run rẩy hỏi Tôn Hoa Văn, chuyện gì thế này? Hy vọng duy nhất còn sống chỉ có thể đuổi khỉ núi ra ngoài. Nhưng khó quá, xem Đại Tráng thành cái dạng quỷ này rồi. Tôi không muốn như thế này. Có cách nào không? Không, các cậu cho rằng Đại Tráng là bị hại sao? Không, anh ấy đã hy sinh bản thân. Tôi và Trương Sinh lập tức há mồm. Vậy thì nói đi, chúng ta có thể làm gì? Tất nhiên rồi, để hoàn thành những gì Đại Tráng muốn hoàn thành. Vậy anh ta muốn cái gì? Hắn muốn trả thù cho Tiểu Phương. Chúng ta chỉ có thể giao nộp kẻ giết Tiểu Phương, những người khác có thể sống sót. Bây giờ tôi có chút nghi ngờ, Đại Tráng cũng không biết ai là hung thủ đúng không? Chẳng lẽ khỉ núi còn có thể tìm ra hắn sao? Nếu có thể tìm ra, vậy bây giờ nên làm đi. Hắn không thể, nhưng nó có thể kiểm tra xem chúng ta có nói dối không. Nếu như không thể hoàn thành nội dung mà Đại Tráng đã thỏa thuận, nó nhất định sẽ mang tất cả chúng ta đi. Sau đó chúng tôi im lặng quay về đại sảnh. Lúc này Tôn Hoa Văn đột nhiên nói Trương Sinh, Tiểu Phương là cậu hại phải không? Trương Sinh sửng sốt, nhanh chóng bác bỏ lời vu khống vô nghĩa. Tôi còn nói là cậu có quan hệ tốt hơn với Tiểu Phương phải không? Trong khi hai người chỉ trích lẫn nhau. Tôi nghĩ đến là Tiểu Phương là bạn học của chúng ta, bởi vì bị phát tán video khiếm nhã, bị áp lực và tự kết thúc cuộc đời mình. Đại Tráng vì vậy bị trầm cảm trong một thời gian dài, cho đến gần đây mới vui lên. Tại sao anh ta lại nghĩ người đã giết Tiểu Phương là ai đó trong ký túc xá của chúng tôi? Còn nữa, tại sao Đại Tráng lại hy sinh để giúp Tiểu Phương? Chẳng lẽ anh ta là bạn trai của Tiểu Phương? Và tôi nói với họ, các cậu biết vì sao Đại Tráng suy sụp lâu như vậy? Đột nhiên vui lên, hắn đã phát hiện ra ai đó là hung thủ mới vui vậy. Sau đó lên kế hoạch cho những gì đã xảy ra ngày hôm nay phải không? Chắc thế. Một tuần trước, cậu có ấn tượng gì không? Tất nhiên, anh ta hỏi trong ký túc xá là Asiber nhưng không có người nhận.
Vâng, tôi đoán nó có trong Aciber đó. Có thể là cái gì đó liên quan đến Tiểu Phương. Đại tráng nhất định là ở phòng ngủ của chúng ta tìm thấy cái Aciber đó. Và mặc dù cuối cùng không có người nhận, nhưng tôi biết Aciber đó là của ai. Là ai? Aciber này là của Tôn Hoa Văn. Tôn Hoa Văn lập tức hỏi lại tôi, cậu có bằng chứng gì không? Tôi đã tận mắt nhìn thấy Aciber đó. Nếu không bạn mở điện thoại cho chúng tôi xem. Chính bạn là người phát tán video khiếm nhã của Tiểu Phương ra ngoài, đúng không? Không phải, chỉ là không cẩn thận thôi. Cậu cố ý mà, dù sao tôi cũng không phải bạn trai cô ta. Tôi không quay video. Tôi thở dài, trực tiếp hỏi lại, cậu không hiểu bạn trai cô ta là ai sao? Tôn Hoa Văn trừng to mắt, là Đại Tráng à? Ngay từ đầu phản ứng của Đại Tráng đã không bình thường. Tiểu Phương qua đời 3 tháng, anh ấy đã suy sụp trong 3 tháng. Và điều duy nhất khiến anh ấy vui lên là trả thù cho Tiểu Phương. Còn nữa, thực ra, sự hy sinh của Đại Tráng là vô ích phải không? Cậu biết nhiều về khỉ núi hơn Đại Tráng. Có lẽ đã giải quyết xong khủng hoảng tối nay. Giờ anh đang điều khiển con khỉ núi tiếp tục trò hề này, bởi vì bạn nghĩ Trương Sinh là bạn trai của Tiểu Phương. Tôi nghĩ bạn trai của Tiểu Phương nhất định là người xấu, cũng muốn trả thù. Không ngờ, hắn lại có thể vì giúp Tiểu Phương mà không cần mạng. Nghe tôi này. Tôn Hoa Văn hai mắt thất thần, dường như càng thêm bối rối. Trương Sinh cũng cuối cùng phản ứng lại, hóa ra cậu tiếp cận Tiểu Phương là bởi vì thầm mến cô ấy. Điều này có nghĩa là thực ra chúng ta không gặp nguy hiểm gì cả. Tôi gật đầu, nhưng khi tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại thấy hình ảnh lại bị méo mó. Đây không phải là thế giới thực. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên hơn là vẻ mặt của Tôn Hoa Văn cũng sốc và sợ hãi. Điều này cho thấy đây không phải do hắn thao túng. Tôi thức dậy lần nữa, vẫn còn trong phòng ngủ của mình. Đến sảnh, chỉ thấy một mặt bối rối. Anh ta không có trong phòng ngủ, hắn cũng đi rồi, mà lúc này Đại Tráng lại đi xuống. Tôi và Trương Sinh đều kinh ngạc, ngay từ đầu đều là ảo giác sao? Lúc này Đại Tráng đột nhiên nói cái gì cũng đừng nói, đừng hỏi gì cả, đi theo tôi không dám nói một lời với Trương Sinh, bởi vì chúng tôi biết Đại Tráng thật sự có năng lực cứu sống chúng ta. Còn về phần Tôn Hoa Văn, khả năng cao là đã chết rồi. Quả nhiên cái gọi là khỉ núi đúng là do Đại Tráng thao túng. Rồi ba chúng tôi ra ngoài, đi lâu lắm rồi đột nhiên Đại Tráng biến mất trước mặt chúng tôi. Tôi với Trương Sinh trực tiếp đóng băng, quay lại nhìn biệt thự. Trong bóng đêm rõ ràng có hai người đứng đó. Họ không có biểu cảm, vẫy tay chậm rãi về phía chúng tôi. Tạm biệt.